Xin chào các bạn, những ngày bầu trời trong xanh, nắng đẹp và gió khá đều là điều kiện khá lý tưởng để làm một số âm thanh cho vài con diều nhỏ chơi. Tôi đi tìm hai thanh tre khô trông tương đối thẳng như thế, rồi lấy một thanh có chiều dài 60 cm. Sau đó, cẩn thận vót thanh này thật đều thành dạng hình chữ nhật với bề rộng, mặt có vỏ tre 7 mm và mặt bên hông 4 mm, rồi làm dấu lại ở giữa tâm thanh này. Tiếp theo, ta sẽ đo từ dấu giữa tâm qua hai bên cổ thanh 7 cm, rồi từ dấu vừa có ở mặt vỏ tre, tôi sẽ vót xéo ở hai mép bên hướng ra bên ngoài theo dạng hình thang. Ở điểm vót sẽ được trông như vậy, nhỏ dần ra đến bên ngoài 4 mm. Xong rồi lật qua phía sau, từ dấu ngoài ở mặt rộng này ta sẽ vót xéo nhỏ dần ra ngoài, để khi nhìn từ mặt hông bạn sẽ thấy tại điểm vót sẽ trông như thế, rồi bé dần ra tới bên ngoài khoảng 2 mm. Như vậy tôi đã vót xong được một nửa bên, giờ ta sẽ xoay nửa bên còn lại qua và vót tương tự như thế. Tuy nhiên bạn cần đảm bảo rằng hai nửa bên cổ thanh phải cong đều bằng nhau để có được một thanh mòng như vậy. Để làm một lá răng, tôi sẽ tìm một chiếc bao. Bao này thường có rất nhiều sợi nhỏ đan xen vào nhau và mỗi sợi lại có bề rộng khoảng 3 mm. Ta sẽ tách ra lấy một sợi có chiều dài khoảng 1 m. Nhưng trước khi buộc vào thanh, tôi sẽ cần dùng thêm một viên kẹo. Ta sẽ cắt ngang qua ở một đầu, rồi lấy viên kẹo bên trong ra. Với viên kẹo này, bạn cũng có thể ngậm nó trong lúc đang làm. Tiếp theo, ta cắt theo chiều dọc vỏ kẹo thành hai phần bằng nhau. Lấy một phần vỏ, tôi sẽ xếp đôi lại và đặt vào một đầu thanh như cách mà bạn đang thấy ở đây. Rồi dùng dây chỉ may ta quấn thành vòng cho vỏ được chặt vào thanh và nhỏ keo cố định giữ nó lại như vậy. Rồi làm tương tự như thế với đầu thanh ở bên. Việc này giúp đầu thanh được mềm để khi gắn dây vào sẽ không bị cứa đứt dây. Sau đó, từ bên mặt ruột tre, tôi sẽ áng từ đầu trên xuống 4 cm. Nhỏ keo tại dấu này, ta vuốt một đầu dây bao được thẳng ra, rồi xếp vào vị trí vừa nhỏ keo và để dư ra khoảng một đoạn như thế. Lấy chỉ may, ta sẽ quấn từ điểm làm dấu qua dây bao thành nhiều vòng. Đến đây, ta xếp ngược đoạn dư phía dưới lên và quấn tiếp trông như vậy rồi mới nhỏ keo cố định. Việc làm này giúp ta có một mối buộc khá chắc chắn. Xong rồi, cầm dây bao, ta vòng qua một đầu thanh rồi đặt xuống một vật mềm và cẩn thận kéo dây được thẳng ra về tới đầu thanh ở bên. Tôi sẽ đẩy đầu này xuống cho thanh được cong giống như hình cánh cung, rồi vòng dây qua đầu thanh để dư ra khoảng 10 cm. Dùng dây chỉ quấn lại tại vị trí như bạn thấy, rồi gấp dây bao lại, quấn chỉ tiếp một lần nữa và nhỏ keo để cố định. Vậy là xong, ta đã hoàn thành được một thanh mòng cho diều. Ở đây tôi đã đo thử chiều dài khi thanh cong là 55 cm. Với cách buộc dây như thế, ta có thể tháo dỡ chúng ra khi không cần dùng đến. Điều này giúp thanh mòng sẽ trả lại chiều thẳng lúc ban đầu. Khi ráp lại, bạn sẽ thấy nó rất căng dây. Tôi sẽ lấy thêm đoạn trên nữa với chiều dài 40 cm, rồi vót thanh này thành một bề 6 mm và bề hông 4 mm. Sau đó làm dấu lại ở giữa tâm, rồi từ tâm này ta vót mặt rộng hơn ra tới bên ngoài 4 mm và từ dấu mặt hông ra ngoài 1,5 mm, rồi buộc vào thanh một dây mòng với chiều cong khi hoàn thiện là 36 cm. Tiếp theo, dùng một đoạn tre dài khoảng 20 cm, tôi sẽ đặt điểm giữa tâm của thanh mòng ngắn vào thanh đang có trông như thế, rồi buộc cố định lại và lấy điểm giữa tâm của mòng dài hơn đặt xuống thanh thẳng cách mòng trên khoảng 3 cm. Ta sẽ buộc chặt tại đó để có được một bộ mòng đôi trông khá thú vị như vậy. Bây giờ tôi sẽ mang con diều 1,20 m ra, đặt mòng này vào diều giống cách mà bạn đang thấy, rồi buộc cố định lại. Vậy là xong, ta đã có một thiết bị âm thanh mới cho diều. Việc còn lại là mang diều đem đi ra ngoài đồng, thả xem tiếng mòng sẽ kêu như thế nào. Bạn thấy khi diều bay lên, tiếng mòng tạo ra một âm thanh nghe cũng khá vui tai, làm chúng tôi cảm thấy rất phấn khích. Tôi sẽ lặng yên để lắng nghe âm thanh này thêm một chút nữa. Nếu chơi một lúc mà không muốn nghe âm thanh này nữa, chúng tôi sẽ kéo diều xuống rồi về nhà tìm lấy một số lon nước ngọt đã được sử dụng hết nước ở bên trong. Sau đó tôi đặt miệng lon lên trên một nền xi măng có bề mặt phẳng và cà tới lui như thế. Hành động này sẽ làm cho nắp của lon bị mài mòn. Sau một hồi thì nắp cũng đã tách rời khỏi miệng lon, ta đã có thể lấy ra một cách dễ dàng. Ở đây tôi đã mở được hai lon có kích cỡ bằng nhau với đường kính bên trong 5,6 cm và chiều cao lon 14,5 cm. Thêm hai lon nhỏ hơn có đường kính bên trong 5,2 cm cùng chiều cao lon 10,8 cm. Để có thể nối các lon này thành một ống sáo, tôi sẽ đi tìm lấy một thân tre rồi cắt ra thành từng đoạn ngắn. Ta sẽ cẩn thận gọt phần dư bên ngoài đi và ra được những mảnh tre rất mỏng và nhẹ như vậy. Tôi sẽ dùng hai mảnh cho ống lớn và hai mảnh ngắn hơn cho ống nhỏ, dùng dây buộc lại theo cách mà bạn đang thấy ở đây.
Sau đó, từ khoảng cách ở giữa điểm nối, ta sẽ khoét thành lỗ vuông thông suốt qua nhau để khi dùng một cọc sáo có dạng hình tháp nhét qua, bạn thấy chúng sẽ tạo thành một liên kết trông như thế. Việc cần làm tiếp theo sẽ là nắp sáo. Tôi chọn một miếng xốp có bề dày bằng nửa ống này, rồi đặt miếng ống lên trên xốp. Ta sẽ vẽ xung quanh thành một vòng tròn và vẽ thêm một vòng nữa ở bên ngoài rộng hơn bên trong 1,5 cm. Sau đó cắt lưỡi lam ra thành những hình dạng như bạn đang thấy ở đây. Ta dùng lưỡi thẳng rạch xuống khoảng 4 mm, quanh theo dấu mực ở vòng tròn bên trong, rồi dùng lưỡi cong ta gọt đều bên trong lòng xuống để nó tạo ra được một mặt phẳng bên dưới cách bề mặt bên trên khoảng 3 mm. Tiếp theo, tôi sẽ kẻ một đường thẳng bằng 1/3 ở vòng này, rồi vẽ theo lòng dưới ở phần rộng hơn vào 2 mm. Ta sẽ dùng lưỡi thẳng rạch theo đường thẳng vừa có xuống sâu nhất có thể và dùng lưỡi cong cẩn thận gọt từ dấu mực quanh vòng tròn bên rộng hơn về đường thẳng này để nó tạo thành một lõm ở bên. Kế đến, tôi gọt bằng vòng tròn phía bên ngoài, rồi lật ra mặt bên hông. Ta sẽ vẽ từ mặt dưới lên khoảng 2 mm và vát xéo từ mép xung quanh lên giữa bên trên để nó trông giống như chiếc mu của một cây nấm. Khi vát xong, bề mặt trông còn khá sần sùi. Ta sẽ lấy giấy nhám chà qua một lượt giúp bề mặt này được trông láng mịn hơn. Để biết vị trí cần mở miệng, tôi dùng đoạn dây đặt một đầu vào đường thẳng này, vòng dây qua phía sau tới đường thẳng đối xứng ở bên, rồi cẩn thận vẽ theo dây tạo ra một đường thẳng như thế. Đồng thời đo từ dấu 1,3 cm hướng về bên lõm. Ta vẽ thêm một đường thẳng nữa kế bên và lấy số đo có được của vành ngoài ở mặt trước để làm dấu ngang ở hai bên của mặt sau. Sau đó tôi rạch ở giữa đường mực này xuyên qua bên mặt lõm, rồi cẩn thận từ từ cắt về hai đầu của dấu ngang. Ta cũng sẽ làm tương tự với đường mực ở bên và rạch qua ở hai bên đầu của dấu ngang. Như vậy ta đã tạm có một miệng sáo trông như thế. Tuy nhiên, để nắp sáo có thể kêu được, tôi cần gọt mỏng phía bên trên đi và lòng bên trong mép lõm sao cho thật mỏng đều nhau, và lõm bên trong cần được rỗng thông thoáng như vậy. Với mặt ở mu trên, ta cũng cần gọt đều ở bên bằng thấp hơn bề mặt bên lõm khoảng 1 đến 2 mm. Việc này sẽ giúp gió được đi đều vào trong các khe. Vậy là xong, chúng ta đã có được một nắp sáo với bề rộng miệng 1,3 cm cho ống nhỏ. Tôi sẽ làm một nắp tương tự giống vậy cho đầu ống ở bên và làm thêm hai nắp nữa có bề rộng miệng 1,4 cm cho ống sáo lớn hơn. Có vẻ như những nắp sáo khi làm xong chúng trông vẫn còn khá mềm. Để nó được cứng cáp hơn, tôi dùng vài cây màu sáp và một đoạn ngắn keo nến rồi cho lên bếp. Khoảng hơn 1 phút sau, sáp màu tan chảy ra thành những màu sắc rất đẹp. Ta sẽ khuấy đều hỗn hợp này giúp chúng thành một màu sắc riêng biệt. Rồi lấy một tăm bông, tôi sẽ nhúng một đầu vào màu và cẩn thận quét thật đều vào toàn bộ nắp sáo. Nếu trong quá trình quét bạn gặp hiện tượng bề mặt trông gồ ghề như thế, ta có thể dùng giấy nhám chà qua giúp bề mặt trông nhẵn mịn hơn. Bây giờ tôi sẽ lắp các miếng sáo vào ống sao cho chúng được cùng một chiều với nhau, rồi dùng keo nến đã được đun nóng chảy bôi xung quanh ở đáy nắp vào lon. Vậy là xong, chúng ta đã có một bộ sáo trông cũng khá thú vị. Với một bộ sáo có trọng lượng nhẹ như thế, tôi có thể gắn nó vào con diều 1,60 m của anh bạn tôi, rồi đem ra ngoài đồng để thả. Bạn thấy con diều bây giờ đã có thêm một âm thanh mới nghe cũng khá vui tai. Gió càng mạnh, tiếng sáo lại càng kêu to, làm chúng tôi cứ thích nghe mãi như thế trong một buổi chiều lộng gió.